Vai trò Thiên Chúa trong các nước tư bản. Trong các nước tư bản, vai trò và sự hiện diện của Thiên Chúa giáo rất đa dạng, từ ảnh hưởng lớn trong các quốc gia có đa số tín đồ như Mỹ Latin, châu Âu, như Ý, Ba Lan, đến vai trò nền tảng văn hóa và từ thiện, thông qua các trường học, bệnh viện Thiên Chúa giáo tại các nước có tỷ lệ tín đồ thấp hơn như Nhật Bản. Tuy nhiên, nhiều quốc gia tư bản phương Tây cũng đối mặt với sự thế tục hóa và xu hướng giảm ảnh hưởng tôn giáo trong đời sống công cộng. Ảnh hưởng và sự hiện diện đa dạng. Nước có đa số tín đồ. Ở các quốc gia như Ý, Ba Lan và Tây Ban Nha, Thiên Chúa giáo, cụ thể là Công giáo, vẫn giữ vai trò thống trị với đa số dân số theo đạo, ảnh hưởng sâu sắc đến văn hóa, truyền thống và luật pháp. Ảnh hưởng văn hóa và xã hội. Tại nhiều nước tư bản, dù tỷ lệ tín đồ không cao, Thiên Chúa giáo vẫn có những ảnh hưởng đáng kể, ví dụ như thông qua việc điều hành các trường học, bệnh viện và các tổ chức từ thiện, cung cấp dịch vụ cho cộng đồng bất kể đức tin. Các lễ hội như Giáng sinh cũng được đón nhận rộng rãi như một nét văn hóa quan trọng. Hoa Kỳ là một trong những quốc gia có số lượng tín đồ Thiên Chúa giáo lớn nhất thế giới. Tôn giáo này đóng vai trò quan trọng trong đời sống xã hội và chính trị ở Mỹ. Cách thức và xu hướng thế tục hóa. Thế tục hóa. Nhiều quốc gia tư bản phương Tây, đặc biệt là châu Âu, đang chứng kiến sự phát triển của chủ nghĩa thế tục và việc giảm bớt ảnh hưởng của tôn giáo trong các thiết chế công cộng. Điều này dẫn đến sự gia tăng của những người không theo tôn giáo hoặc có thái độ hoài nghi đối với đức tin. Sự đa dạng tôn giáo. Cùng với xu hướng thế tục hóa, các xã hội tư bản ngày càng trở nên đa dạng về tôn giáo, với sự hiện diện của nhiều tín ngưỡng khác nhau bên cạnh Thiên Chúa giáo. Lại, Thiên Chúa giáo trong các nước tư bản là một bức tranh phức tạp, nơi tôn giáo vừa đóng vai trò trung tâm trong đời sống nhiều cộng đồng, vừa phải đối mặt với sự cạnh tranh từ các xu hướng thế tục và văn hóa đa dạng.